Vào một đêm hè oi ả vào tháng 6 năm 1972, trong lòng thủ đô Washington DC của nước Mỹ, một câu chuyện kỳ lạ bắt đầu. Tòa nhà Watergate, một khu phức hợp sang trọng với những văn phòng bóng bẩy và khách sạn xa hoa, đang chìm trong yên tĩnh. Nhưng bên trong, một nhóm 5 người đàn ông đã lén lút di chuyển, tay cầm đèn pin, máy ảnh và cả những thiết bị nghe lén nhỏ xíu mà bạn chỉ thấy trong các phim về điệp viên. Họ không phải là những kẻ trộm bình thường. Họ đến đây với một sứ mệnh: đột nhập vào trụ sở của Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ, nơi đối thủ chính trị của Tổng thống Richard Nixon đang lên kế hoạch cho cuộc bầu cử sắp tới. Người phát hiện ra họ là Frank Wills, một bảo vệ bình thường làm ca đêm. Frank không phải anh hùng kiểu Hollywood, chỉ là một người làm công ăn lương bình thường. Khi đi tuần, anh để ý thấy một cánh cửa bị dán băng keo để không khóa lại được. Kỳ lạ thật, anh tự nhủ rồi quyết định gọi cảnh sát. Chỉ vài phút sau, cảnh sát ập đến và tóm gọn 5 kẻ đột nhập ngay tại trận. Họ mặc vest, đeo găng tay, trông chẳng giống những tên trộm một chút nào. Trong túi của họ là tiền mặt, danh thiếp và cả một cuốn sổ ghi chú dẫn đến những cái tên mà không ai ngờ tới. Để hiểu câu chuyện, chúng ta cần phải quay lại bối cảnh thời bấy giờ. Richard Nixon, Tổng thống của Mỹ, đang ở đỉnh cao quyền lực. Ông ta là một người cứng rắn, từng vượt qua rất nhiều sóng gió chính trị để ngồi vào chiếc ghế cao nhất của Nhà Trắng. Năm 1972, Nixon chuẩn bị tái tranh cử và ông ta muốn thắng lớn. Đối thủ của ông ta, Đảng Dân Chủ, tuy đang rối ren nội bộ, vẫn là mối đe dọa. Nixon và đội ngũ của ông ta quyết định chơi một ván bài mạo hiểm, thu thập thông tin bí mật từ đối thủ để chiếm ưu thế. Nhóm 5 người bị bắt không hành động một mình. Họ là những người được tuyển chọn bởi Ủy ban tái bầu cử Tổng thống. Cái tên nghe hơi kỳ quặc nhưng rất hợp với những gì sắp xảy ra. Trong số họ có James McCord, một cựu nhân viên của CIA với kỹ năng gián điệp đáng gờm. Những người khác làm việc cho FBI hoặc quân đội. Họ không phải là những tay mơ, mà là những người được chọn để thực hiện một kế hoạch táo bạo, cài thiết bị nghe lén vào trụ sở của Đảng Dân Chủ, chụp ảnh tài liệu chiến lược và mang về mọi bí mật có thể giúp Nixon thắng cử. Nhưng kế hoạch hoàn hảo ấy nhanh chóng sụp đổ khi Frank Wills vô tình phá hỏng một thứ chỉ với một cú điện thoại. Câu hỏi giờ đây là liệu Nixon có biết gì về chuyện này hay không, hay chỉ có những trợ thủ thân cận của ông ấy tự ý hành động? Trong khi cảnh sát bắt đầu điều tra, hai nhà báo trẻ của tờ Washington Post, Bob Woodward và Kat Bernstein, người thấy mùi tin tức rất lớn. Bob là một anh chàng mới vào nghề và Kat, người đã có chút kinh nghiệm, không phải những người thích ngồi văn phòng. Họ lao vào vụ việc như những thám tử thực thụ và quyết tâm tìm ra sự thật. Điều giúp họ trở nên khác biệt đó là một nguồn tin bí mật, một người được họ gọi là Deep Throat, một cái tên như bước ra từ những tiểu thuyết gián điệp. Deep Throat không bao giờ lộ mặt, chỉ gặp Woodward trong những bãi đỗ xe tối tăm hay góc khuất vắng người. Ông ta nói nhỏ: hãy theo dõi dòng tiền, đó chính là chìa khóa. Hai nhà báo bắt đầu đào bới, phát hiện ra rằng tiền trong túi của những kẻ đột nhập dẫn đến Ủy ban tái bầu cử Tổng thống, rồi từ Ủy ban tái bầu cử Tổng thống dẫn đến những cái tên lớn ở trong Nhà Trắng. Họ viết bài báo đầu tiên, rồi bài thứ hai, bài thứ ba. Mỗi bài như một mảnh ghép vẽ ra một bức tranh về một âm mưu lớn hơn. Không chỉ là một vụ đột nhập, mà là cả một hệ thống gián điệp chính trị được tổ chức bài bản. Dân chúng đã bắt đầu xì xào, nhưng Nhà Trắng đã phủ nhận mọi thứ. Nhà Trắng nói rằng đây chỉ là một vụ trộm vặt. Nhưng các nhà báo không tin. Khi FBI và Quốc hội nhảy vào cuộc, vụ việc đã trở thành một cơn bão chính trị. Các nhà điều tra phát hiện rằng Nixon có thói quen ghi âm mọi cuộc trò chuyện ở trong phòng bầu dục. Những cuộn băng này nếu được công khai có thể sẽ hé lộ sự thật. Nhưng Nixon không dễ dàng chịu thua. Ông ra lệnh giữ kín chúng, viện cớ đây là đặc quyền hành pháp, một cách nói hoa mỹ để bảo vệ bí mật của Tổng thống. Quốc hội và công tố viên đặc biệt Archibald Cox không chấp nhận. Một cuộc chiến pháp lý đã nổ ra, kéo dài hàng tháng trời, và dân chúng Mỹ thì hồi hộp theo dõi. Họ tự hỏi liệu Tổng thống có dính líu thật không? Và cuối cùng, Tòa án tối cao Hoa Kỳ ra phán quyết Nixon phải giao nộp các băng ghi âm. Ngày đó, ngày 24 tháng 7 năm 1974 là một bước ngoặt. Trong số các cuộn băng, một đoạn được gọi là băng Smoking Gun, bằng chứng không thể chối cãi. Trong đó Nixon ra lệnh cho trợ lý của mình dùng CIA để cản trở FBI điều tra vụ Watergate. Giọng ông ta lạnh lùng nhưng rất rõ ràng, bảo họ dừng lại. Đó chính là khoảnh khắc mọi người nhận ra Tổng thống không chỉ biết, mà Tổng thống chính là kẻ chủ mưu trong việc chờ đợi. Với bằng chứng trong tay, Quốc hội Mỹ bắt đầu quá trình luận tội. Nixon, người từng tự tin rằng mình bất khả chiến bại, giờ đây đối mặt với thất bại không lối thoát. Những đồng minh trong Đảng Cộng hòa quay lưng
và ngay cả những người trung thành nhất cũng khuyên ông từ chức. Ngày 8 tháng 8 năm 1974, Nixon xuất hiện trên truyền hình quốc gia, gương mặt căng thẳng, giọng nói trầm buồn. Tôi sẽ từ chức vào trưa mai. Ngày hôm sau, ông rời Nhà Trắng trên một chiếc trực thăng, vẫy tay chào lần cuối. Gerald Ford, phó tổng thống lên thay. Những ngày đầu sau khi từ chức, Nixon rơi vào trạng thái cô lập. Ông bị báo chí gọi là kẻ phản bội, và công chúng vốn đã mệt mỏi vì Watergate không tha thứ dễ dàng. Sức khỏe của Nixon suy sụp. Chỉ vài tháng sau, Nixon phải nhập viện vì viêm tĩnh mạch nghiêm trọng, một căn bệnh đã suýt cướp đi sinh mạng của ông ta. Nhiều người cho rằng áp lực từ scandal và sự thất bại đã khiến cơ thể của ông ta không thể chịu nổi. Nhưng chỉ một thời gian sau, Tổng thống Ford đã làm một điều gây tranh cãi, đó là ân xá cho Nixon, miễn truy tố mọi tội danh. Nhiều người tức giận cho rằng công lý chưa được thực thi, nhưng Tổng thống Ford nói, chúng ta cần khép lại cơn ác mộng này. Những kẻ khác không may mắn như Nixon, John Mitchell, Bộ trưởng Tư pháp, cùng các cố vấn như là Haldeman và Ehrlichman bị kết án tù vì tội cản trở công lý và khai man. Ủy ban tái bầu cử Tổng thống tan rã và danh tiếng của Nixon rơi xuống vực thẳm. Hãy tưởng tượng, nếu anh chàng bảo vệ Frank Wills không gọi cảnh sát vào đêm đó, liệu Nixon có tiếp tục nắm quyền hay sự thật sẽ bị chôn vùi? Watergate nhắc chúng ta rằng đôi khi những người bình thường nhất, đó là một bảo vệ hay là những nhà báo, có thể thay đổi cả lịch sử. Và trên hết, nó cho thấy quyền lực dù lớn đến đâu cũng không thể che giấu những sai lầm. Vụ bê bối Watergate không chỉ là một sự kiện chấn động nước Mỹ mà còn có những tác động sâu rộng đến Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh cuộc chiến xâm lược của Mỹ đang bước vào giai đoạn cuối. Theo các đoạn băng ghi âm dài hơn 150 giờ đồng hồ được công bố, bất chấp những cam kết bảo vệ chính quyền Sài Gòn, Nixon từng bí mật thề sẽ xử lý lãnh đạo chính quyền Sài Gòn nếu những người này không ủng hộ hòa bình với miền Bắc. Trong những đoạn băng này, người ta nghe thấy Nixon luôn có những chỉ trích. Đó là những chỉ trích truyền thông và Quốc hội Mỹ vì hủy hoại những nỗ lực cứu vãn cuộc chiến ở Việt Nam. Vài giờ trước lễ tuyên thệ nhậm chức nhiệm kỳ 2 vào đầu năm 1973, Nixon thậm chí đã gọi điện cho trợ lý cao cấp Kissinger và yêu cầu ông này gây áp lực buộc Tổng thống Việt Nam Cộng hòa Nguyễn Văn Thiệu phải ủng hộ Hiệp định Hòa bình Paris, vốn chấm dứt hầu hết sự can thiệp quân sự của Mỹ ở Việt Nam. Nixon yêu cầu Kissinger nói với phía Việt Nam Cộng hòa rằng Quốc hội Mỹ sẽ cắt viện trợ cho chính quyền Sài Gòn nếu họ không ủng hộ các thỏa thuận hòa bình. Kissinger trình bày rằng sẽ dễ dàng khi mạnh tay với Ngoại trưởng Việt Nam Cộng hòa Trần Văn Lắm, người đang có mặt tại thủ đô Pháp để tham gia thương lượng. Tuy nhiên, theo một đoạn băng, Nixon đã gặp Ngoại trưởng Lắm sau đó vào tháng 1 năm 1973 tại Nhà Trắng và hứa hẹn sẽ làm mọi thứ mà nước Mỹ có thể để hỗ trợ chính quyền Việt Nam Cộng hòa. Quả thật là một sự tráo trợn, và lịch sử đã xảy ra theo đúng những gì nó phải xảy ra. Sài Gòn được giải phóng vào năm 1975 sau khi Nixon từ chức Tổng thống vì bê bối Watergate. Trong bài phát biểu tạm biệt đầy cay đắng trước khi di tản, Nguyễn Văn Thiệu đã gọi Mỹ là một đồng minh vô nhân tính, cũng như cáo buộc đội ngũ của Nixon đã ép ông ta ký vào Hiệp định Paris và những cam kết lừa phỉnh về việc hậu thuẫn chính quyền Sài Gòn. Cuộc chiến đã qua đi, những bí mật vẫn còn, và tất nhiên, cho dù đã cố gắng che đậy đến đâu, thì mọi việc vẫn đã bị phơi bày. Vấn đề còn lại tùy thuộc vào thời gian nhanh hay lâu mà thôi. Về phần Nixon, ngày 18 tháng 4 năm 1994, Nixon bị đột quỵ tại nhà ở New Jersey. 4 ngày sau cơn đột quỵ, ông ta qua đời ở tuổi 81 tại một bệnh viện ở New York. Tang lễ của ông ta được tổ chức ở California, nơi ông ta sinh ra. Các cựu tổng thống như là Ford, Reagan, Bush và cả Bill Clinton là tổng thống đương nhiệm lúc đó đều tham dự, thể hiện sự tôn trọng với một nhân vật phức tạp của lịch sử nước Mỹ.